nói tôi ai kêu hết. Tôi gì ai? Ôi trời trời, Châu, lại này con ơi, nữ con ơi. Lại này. Cha là cái thằng mình chạy nữa ơi. Nó mua gì đặc thực, chứ cái thằng cái con chạy quá. Cha thằng chạy quá ốc lắm. Con chạy quá. Con ra luôn con chuyện con. Chứ không để yếm rồi. Để yếm rồi đi. Tôi ai kêu hết. Ôi trời, đâu. Lại này.